Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là đề tham khảo 2 của cụm 5. Ta vào bài 1. 1,5 điểm cho hàm số P y bằng x bình. Câu A là vẽ đồ thị P của hàm số trên. Câu B là tìm tọa độ những điểm M thuộc P có tung độ bằng 2 lần hoành độ bằng phép toán. Thì ở câu A, mời các em xem đề 3 của cụm 1 nhé. Để chúng ta sang câu B. Vì điểm M thuộc P cho nên ta suy ra hàm số của nó là y bằng x bình. Ta gọi đây là điều 1. Ý thứ hai là vì điểm M có tung độ bằng 2 lần hoành độ nên y bằng 2x. Đó là điều số 2. Từ hai điều 1 và 2 thì ta suy ra ta có phương trình là x bình bằng 2x. Ta thực hiện chuyển vế và giải phương trình này. Thì được x bình trừ 2x bằng 0. Đặt x làm nhân tử chung, ta còn x trừ 2. Tích của hai thừa số bằng 0 thì suy ra x bằng 0 hoặc là x trừ 2 bằng 0. X trừ 2 bằng 0 thì ta suy ra x bằng 2. Ta xét trường hợp thứ nhất là với x bằng 0 thì suy ra y bằng 2 nhân với 0 bằng 0. Từ đây ta suy ra cái điểm M1 nó trùng với điểm O có tọa độ là 0, 0. Sang trường hợp thứ hai là với x bằng 2 thì ta suy ra y bằng 2x chính bằng 2 nhân 2 bằng 4. Từ đây ta suy ra điểm M2 có tọa độ là 2, 4. Đến đây chúng ta có thể trả lời bài toán là vậy có 2 điểm thỏa điều kiện đề bài. Điểm thứ nhất là điểm M1 nó trùng với điểm O có tọa độ 0, 0. Và điểm thứ hai là điểm M2 có tọa độ là 2, 4. Tiếp theo ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 3x bình trừ 11x trừ 7 bằng 0. Câu A là chứng minh phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị biểu thức A bằng 1 trên x2 trừ 1 trên x1 tất cả thừa số với x1 trừ x2. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Đối với câu A, phương trình là 3x bình trừ 11x trừ 7 bằng 0. Thì ta nhận xét thấy rằng trường hợp hệ số B là số lẻ như này thì chúng ta có thể tính delta hoặc là xét dấu của AC. Khi chúng ta thực hiện tính delta mà con số nó phức tạp, nó lớn thì chúng ta có thể xét dấu luôn nếu có sẵn A và C trái dấu. Như vậy với bài toán này ta thực hiện theo ý thứ hai. Tức là A bằng 3 lớn 0, C bằng âm 7 nhỏ hơn 0. Thì lúc này tích AC nó sẽ bằng 3 nhân với âm 7. Thực hiện phép tính nhẩm thì được âm 21 nhỏ hơn 0. Vì tích AC nhỏ hơn 0, do đó chúng ta suy ra delta sẽ lớn hơn 0. Do đó phương trình đã cho luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Chúng ta sang câu B. Để tính giá trị của biểu thức A, chúng ta thấy có các phép toán liên quan đến x1, x2, do đó chúng ta sẽ sử dụng định lý VS để giải quyết bài toán. Như vậy vì phương trình 3x bình trừ 11x trừ 7 bằng 0 luôn có hai nghiệm x1, x2. Nên theo định lý VS ta có x1 cộng với x2 bằng trừ b trên a bằng trừ của trừ 11 trên 3 thì kết quả bằng 11/3. Ta gọi đây là điều số 1. Ý thứ hai là tích có hai nghiệm x1, x2 thì bằng c trên a. Thay số thì bằng trừ 7/3. Đây là điều số 2. Sau khi tính được tổng và tích các nghiệm của phương trình theo định lý VS thì chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức A. Ta có biểu thức A bằng 1 trên x2 trừ đi 1 trên x1 thừa số với x1 trừ x2. Thì ở cái ngoặc thứ nhất chúng ta thực hiện quy đồng. Mẫu chung là x1, x2. Như vậy trên tử sẽ là x1 trừ đi x2. Rồi nhân với cái đa thức x1 trừ x2.
Như vậy bằng x1 trừ x2 tất cả bình trên x1 x2. Cái hằng đẳng thức x1 trừ x2 tất cả bình chúng ta khai triển nó ra thì bằng x1 bình trừ 2x1 x2 cộng x2 bình. Dưới mẫu vẫn là x1 x2. Vì định lý VS thì chỉ cho chúng ta biết tổng và tích các nghiệm, do đó lúc này chúng ta sẽ biến đổi để làm xuất hiện tổng. Vậy là x1 bình ta cộng 2x1 x2 cộng x2 bình để làm xuất hiện tổng x1 cộng x2 tất cả bình. Do đó lúc này chúng ta phải trừ đi 4x1 x2. Dưới mẫu là x1 x2. Vậy tử thức của biểu thức A chính là bằng x1 cộng với x2 tất cả bình trừ 4x1 x2. Còn mẫu là x1 x2. Cái biểu thức A sau khi biến đổi về chứa tổng và tích các nghiệm của phương trình thì chúng ta gọi đây là điều số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta sẽ có biểu thức A thay số vào. Chỗ nào có x1 cộng x2 ta thay bằng 11/3 và chỗ nào có x1 nhân x2 ta thay bằng trừ 7/3. Thì ta được A bằng 11/3 tất cả bình trừ đi 4 nhân với trừ 7/3 trên trừ 7/3. Trên tử chính là 121/9 cộng với 28/3 chia cho trừ 7/3 tức là nhân với nghịch đảo của nó là nhân với trừ 3/7. Thực hiện quy đồng và cộng hai cái phân thức ở trong ngoặc thứ nhất thì mẫu thức chung là 9, như vậy bằng 121 với 84/9 nhân với trừ 3/7 thì bằng 205/9 nhân với trừ 3/7 thì tử nhân tử, mẫu nhân mẫu. Lúc này chúng ta thực hiện rút gọn 9 với trừ 3 thì trên tử còn trừ 205. Dưới mẫu còn 3 x 7 bằng 21. Như vậy ta kết luận là vậy A bằng trừ 205/21. Chúng ta sang bài 3 1,5 điểm. Biểu đồ cột kép dưới đây biểu diễn số khách nội địa và khách quốc tế đến tham quan tại 5 địa điểm của Việt Nam trong năm 2022. Đơn vị là 1.000 người. Câu hỏi A. Dựa vào biểu đồ trên, hãy cho biết địa điểm nào có tỷ lệ khách quốc tế so với tổng số khách đến tham quan cao nhất và thấp nhất trong năm 2022. Câu hỏi B. Chọn ngẫu nhiên một địa điểm tham quan được biểu diễn trong biểu đồ trên. Hãy tính xác suất của biến cố sau. Biến cố A là địa điểm được chọn có tổng số khách tham quan dưới 2.000 người. Biến cố B là địa điểm được chọn có tỷ lệ khách quốc tế so với tổng số khách từ 20% trở lên. Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ lập bảng cho phần A. Các cái địa điểm ở hàng trên cùng là Hạ Long, Đà Lạt, Nha Trang, Sapa, Phú Quốc và Đà Nẵng. Ta viết theo thứ tự ở trên biểu đồ. Dòng thứ hai là nội địa tham quan, dòng thứ ba là quốc tế tham quan, dòng thứ tư là tổng. Và dòng cuối cùng chúng ta tính tỷ lệ khách quốc tế so với tổng số. Chúng ta sẽ thu thập số liệu trong bảng. Thứ nhất là nội địa ở Hạ Long là 1.200 và quốc tế là 300. Ở Đà Lạt thì nội địa là 900 và quốc tế có 100. Đến Nha Trang thì nội địa là 1.500 và quốc tế là 500. Ở Sapa nội địa là 720.000 người tham quan và quốc tế là 80.000. Phú Quốc là 1.300 nội địa và quốc tế là 500. Cuối cùng là Đà Nẵng 1.800 nội địa và 1.200 người của Đà Nẵng. Chúng ta tính tổng nội địa và quốc tế thì Hạ Long là 1.500, Đà Lạt 1.000, Nha Trang là 2.000, Sapa là 800, Phú Quốc là 1.800 và Đà Nẵng là 3.000. Đơn vị là 1.000 người nhé. Từ đây chúng ta sẽ tính ra tỷ lệ khách quốc tế trên tổng số. Thì chúng ta lấy 300 chia cho 1.500 đối với cột Hạ Long á. Và thực hiện đổi ra phần trăm thì được kết quả là 20%. Cột Đà Lạt nó là 100 trên 1.000 thì là 10%.
Nha Trang là 500 trên 2.000 thì bằng 25%. Sapa là 80 trên 800 thì cũng bằng 10%. Phú Quốc là 500 trên 1.800. Ta thực hiện phép chia 500 chia cho 1.800 thì kết quả xấp xỉ là 27,7%. Cô viết nhầm, các em chỉnh dùm nhé. 27,7%. Cuối cùng là Đà Nẵng là 1.200 trên 3.000. Kết quả là bằng 40%. Vì đề bài hỏi cái tỷ lệ cao nhất thấp nhất cho nên chúng ta so sánh. Ta thấy 10% thì nhỏ hơn 20%, nhỏ hơn 25%, nhỏ hơn 27,7%, nhỏ hơn 40%. Như vậy, nhìn vào cái bảng so sánh các cái tỷ lệ phần trăm này thì từ đây chúng ta sẽ sắp xếp được tỷ lệ khách cao nhất và thấp nhất. Như vậy với năm 2022, tỷ lệ khách cao nhất là Đà Nẵng chiếm 40%. Thấp nhất là Đà Lạt và Sapa chiếm 10%. Chúng ta sang câu B. Để tính được xác suất của biến cố thì đầu tiên chúng ta phải tìm tập hợp omega. Ta có tập hợp omega bằng tập hợp các cái phần tử là Hạ Long, Đà Lạt, Nha Trang, Sapa, Phú Quốc và Đà Nẵng. Thì n của omega sẽ bằng 6. Tập hợp A là địa điểm được chọn có tổng số khách tham quan dưới 2.000 người. Thì chúng ta nhìn vào bảng chúng ta sẽ lấy ra được tập hợp A bao gồm Hạ Long, Đà Lạt, Sapa, Phú Quốc. Thì từ đây ta suy ra số phần tử của tập hợp A là Na bằng 4. Tiếp theo là tập hợp B là có tỷ lệ khách quốc tế so với tổng số khách từ 20% trở lên thì bao gồm Hạ Long, Nha Trang, Phú Quốc và Đà Nẵng. Số phần tử của tập hợp B là NB cũng bằng 4. Từ đây chúng ta đi tính xác suất của mỗi biến cố. Xác suất của biến cố A là PA bằng Na trên N omega. Ta thay số vào thì bằng 4/6 và rút gọn bằng 2/3. Tương tự như vậy đối với xác suất của biến cố B. PB bằng NB trên N omega bằng 4/6 và cũng rút gọn bằng 2/3. Do đó chúng ta kết luận vậy xác suất của biến cố A và B là PA bằng PB bằng 2/3. Bài 4 1 điểm. Một xưởng in một tấm bìa carton hình chữ nhật với chiều rộng x mét và chiều dài y mét. Họ cần cắt bỏ 1/2 đầu tấm bìa để tạo ra một tấm bìa nhỏ hơn, có kích thước phù hợp cho việc trang trí. Câu hỏi A. Hãy viết biểu thức A đến x, phần diện tích còn lại của tấm bìa sau khi bị cắt đi. Câu B. Biết tấm bìa có chiều rộng kém chiều dài 2 lần. Tấm bìa mới có diện tích bằng 19,44 m². Hỏi kích thước ban đầu của miếng bìa là bao nhiêu? Lấy giá trị số pi xấp xỉ bằng 3,14. Chúng ta vào giải quyết bài toán này. Ở phần A, ta có ABCD là hình chữ nhật. Thì từ đây ta suy ra AD bằng BC bằng x mét. Theo điều kiện của đề bài chúng ta đặt thêm tên ABCD. Và điều kiện là x phải lớn hơn 0. Từ đây chúng ta đi tính diện tích cắt bỏ. Thì nhìn hình vẽ ta thấy diện tích cắt bỏ chính là phần gạch chéo, nó bao gồm hai cái nửa đường tròn có đường kính là AD và BC, nó bằng nhau. Do đó diện tích cắt bỏ bằng 1/2 diện tích của hình tròn tâm O, bán kính là AD trên 2, cộng với 1/2 diện tích hình tròn tâm là Y, bán kính là BC trên 2. Chúng ta gộp hai cái nửa hình tròn lại thì chúng ta được nó là diện tích của một hình tròn tâm là Y, bán kính là BC trên 2. Như vậy ta sử dụng công thức tính diện tích hình tròn thì công thức bằng pi r bình, tức là bằng pi nhân BC trên 2 tất cả bình. Bây giờ ta thay thì bằng pi nhân với x trên 2 tất cả bình.
Kết quả bằng pi x bình trên 4. Đề bài yêu cầu chúng ta viết biểu thức a lớn x biểu thị phần diện tích còn lại của tấm bìa sau khi bị cắt đi. Sau đó chúng ta tính. Thì a lớn x chính bằng diện tích của hình chữ nhật ABCD trừ đi diện tích bị cắt bỏ. Diện tích hình chữ nhật thì bằng tích hai kích thước của nó, tức là bằng x nhân y, trừ đi diện tích cắt bỏ chúng ta vừa tính được là pi x bình trên 4. Đơn vị là mét vuông. Như vậy đến đây ta viết xong được biểu thức AX đề bài yêu cầu. Ta sang phần B. Vì chiều rộng của tấm bìa kém chiều dài 2 lần nên suy ra y bằng 2x và ta coi đây là điều số 1. Sau khi bị cắt đi thì diện tích còn lại đề bài cho là 19,44 mét vuông. Nên ta có a lớn x chính bằng 19,44, tức là a lớn x bằng xy trừ đi pi x bình trên 4 bằng 19,44. Và ta coi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là y bằng 2x và phương trình thứ hai là xy trừ đi pi x bình trên 4 thì bằng 19,44. Ta sẽ giải hệ phương trình này bằng phương pháp thế. Ta thay chỗ nào có y thay bằng 2x. Như vậy là rút y bằng 2x ở phương trình 1 thay thế vào phương trình số 2. Như vậy ta được x nhân với 2x trừ đi pi x bình trên 4 thì bằng 19,44. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu là 4 thì ta được 8x bình trừ pi x bình bằng 19,44 nhân với 4 thì được 17,76. Ở vế trái ta rút x bình làm nhân tử chung thì được là x bình thừa số với 8 trừ đi pi thì bằng 77,76. Từ đây ta suy ra x bình xấp xỉ bằng 77,76 chia cho 8 trừ đi pi ta thay bằng 3,14. Vì ta thay pi bằng số gần đúng là 3,14 cho nên ta mới đánh dấu xấp xỉ bằng. Kết quả thì bằng 16. X bình bằng 16 thì suy ra x1 bằng 4 và x2 thì bằng trừ 4. x1 bằng 4 thì thỏa điều kiện là x lớn hơn 0 cho nên ta chọn, còn x bằng trừ 4 thì ta loại. Từ đây ta có thể trả lời bài toán này. Là vậy chiều rộng ban đầu của miếng bìa là x bằng 4 mét. Và chiều dài ban đầu của miếng bìa là y bằng 2x bằng 2 x 4 bằng 8 mét. Bài 5 1 điểm. Một hãng sản xuất rượu vang đã đặt hàng ở một công ty sản xuất thủy tinh. Một kiểu ly có phần đựng rượu cao 6 cm, đường kính miệng ly là 6 cm. Biết rằng để tạo thành một cái ly là sự kết hợp gồm thành ly và một hình trụ cao 3 cm. Phần đáy ly là một nửa khối cầu có đường kính bằng với đường kính của miệng ly. Câu hỏi A. Hãy tính thể tích rượu được chứa tối đa khi đổ vào ly. Cho biết thể tích hình trụ bằng pi r bình nhân h với r bán kính đáy h là chiều cao hình trụ. Và thể tích hình cầu bằng 4/3 pi r mũ 3 với r là bán kính hình cầu. Câu B. Ông Giáp cần chuẩn bị một số chai rượu vang. Lượng rượu trong mỗi chai là 0,85 lít. Biết rằng trong bữa tiệc có 12 người bao gồm luôn ông Giáp. Mỗi người uống 4 ly rượu. Lượng rượu được rót bằng 60% thể tích của ly. Ông Giáp cần chuẩn bị ít nhất bao nhiêu chai rượu vang? Ta đi vào giải bài toán này. Phần A. Đầu tiên chúng ta đi tính bán kính của hình trụ và bán kính của nửa khối cầu. Thì bán kính phần hình trụ của ly bằng bán kính của nửa khối cầu phần đáy ly. Nên ta có bán kính hình trụ ta ghi là R của hình trụ. Nó bằng bán kính của hình cầu, ta ghi là R lớn của hình cầu. Đề bài cho cái đường kính nó là bằng 6, như vậy nó bằng 6 chia 2 bằng 3, đơn vị là cm. Ta đánh số vào cái ly á là thể tích phần hình trụ là V1 và thể tích phần nửa hình cầu là V2.
Từ đây thể tích của ly, ta ký hiệu là V của ly, thì sẽ bằng V1 cộng với V2. V1 là thể tích hình trụ, công thức bằng pi r bình nhân H. Còn V2 là nửa thể tích hình cầu, cho vậy nó bằng 1/2 nhân với 4/3 pi r mũ 3. Bây giờ ta thay số vào. Phần thứ nhất là bằng pi nhân 3 bình nhân 3. Phần thứ hai ta thấy là trong công thức 4 với 2 rút gọn đi luôn. Vậy chúng ta còn là 2/3 nhân với pi nhân với r mũ 3, tức là nhân với 3 mũ 3. Như vậy bằng 27 pi cộng với 18 pi. Và kết quả bằng 45 pi, đơn vị là cm khối. Do đó ta kết luận cho câu này là vậy một ly chứa tối đa 45 pi cm khối rượu. Ta sang phần B. Xem cần chuẩn bị ít nhất là bao nhiêu chai rượu vang. Đầu tiên chúng ta đi tính lượng rượu khi rót vào một ly. Nó bằng 60% thể tích của ly. Ta thay số vào thì bằng 60% nhân với 45 pi. Và kết quả bằng 27 pi, đơn vị là cm khối. Đề bài cho 12 người và mỗi người là 4 ly. Do đó chúng ta tính được lượng rượu cần chuẩn bị cho bữa tiệc. Ta lấy 12 nhân 4 rồi nhân với một ly là 27 pi. Như vậy kết quả bằng 1296 pi, đơn vị là cm khối. Vì tính theo đơn vị là cm khối, do đó lúc này chúng ta sẽ đổi cái một chai, số lít của nó đổi sang cm khối, thì mỗi chai là 0,85 lít, nó chính là 0,85 dm khối. Ta đổi sang cm khối thì đơn vị thể tích nó hơn kém nhau 1000 lần, như vậy kết quả bằng 850 cm khối. Từ đây chúng ta sẽ tính được số chai rượu vang cần chuẩn bị. Ta lấy lượng rượu vang cần chuẩn bị chia cho một chai. Như vậy là bằng 1296 pi chia cho 850. Thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 5 chai. Từ đây ta có thể kết luận cho bài toán là vậy cần chuẩn bị ít nhất là 5 chai rượu vang. Bài 6 một điểm. Lúc 7 giờ Quốc khởi hành từ A để đến gặp Khánh tại B lúc 9 giờ 30 phút. Nhưng đến 9 giờ Quốc được biết Khánh bắt đầu đi từ B đến C, không nằm trên quãng đường AB với vận tốc bằng 3,25 lần vận tốc của Quốc. Ngay lúc đó Quốc đã tăng thêm vận tốc 1 km/h và khi tới B, Quốc đã đi theo đường tắt đến C chỉ dài bằng 1/3 quãng đường mà Khánh đi từ B đến C. Do đó Quốc và Khánh đến C cùng một lúc. Nếu Khánh cũng đi theo đường tắt như Quốc thì Khánh đến C trước Quốc là 2 giờ. Tính vận tốc lúc đầu của Quốc. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta lập bảng của bài toán chuyển động thì có vận tốc, thời gian và quãng đường. Đơn vị vận tốc là km/h, thời gian tính bằng giờ, và quãng đường S thì bằng V nhân T, tức là bằng vận tốc nhân thời gian, đơn vị tính bằng km. Trường hợp thứ nhất là Quốc xảy ra 2 tình huống. Tình huống 1 và 2. Trường hợp của Khánh cũng 2 tình huống 1 và 2. Đầu tiên ta gọi vận tốc đi của Quốc lúc ban đầu là x, đơn vị km/h, điều kiện là x lớn hơn 0. Lúc đầu bạn Quốc đi với vận tốc x km/h, thời gian của nó là 9-7 bằng 2 giờ, và quãng đường chính là đoạn AN thì bằng vận tốc nhân thời gian, tức là bằng 2 nhân x. Như vậy thời gian còn lại để dự định đi quãng đường AB là 2,5 trừ 2 bằng 0,5 giờ. Do đó cái đoạn đường NB sẽ bằng 0,5 nhân với x. Ta sang tình huống thứ hai của bạn Quốc là khi tăng vận tốc thì bạn đã tăng 1 km/h, do đó vận tốc của Quốc ở đợt 2 là x cộng 1. Thì lúc này quãng đường bạn Quốc phải đi chính là đoạn NB và đoạn BC. Nó bằng 0,5x cộng với độ dài đoạn đường này, để bài cho biết là y.
Có vận tốc, có quãng đường thì thời gian thì bằng quãng đường chia vận tốc, tức là 0,5x cộng với y chia cho x cộng 1. Cũng làm tương tự như vậy đối với bạn Khánh. Nếu bạn Khánh đi theo quãng đường BC dài y km, còn từ B đến C đi theo đường chính thì là bằng 3y km. Vận tốc của bạn Khánh bằng 3,25 lần vận tốc của bạn Quốc. Mà ta gọi vận tốc bạn Quốc là x, cho nên vận tốc bạn Khánh sẽ là 3,25 nhân x. Lúc này ta tính thời gian. Nếu đi theo đoạn BC thì là y trên 3,25 nhân x. Còn nếu đi theo đường vòng thì nó là 3y trên 3,25x. Từ đây chúng ta sẽ lập ra cái phương trình. Phương trình 1, nếu cả hai bạn đi theo cái đoạn đường BC thì bạn Khánh sẽ đến trước 2 giờ. Do đó phương trình của nó sẽ là, ta lấy thời gian là 3y trên 2,5x trừ đi thời gian là y trên 3,25x thì bằng 2. Đây là nếu bạn đi theo đường BC á, thì thời gian sẽ rút ngắn đi được 2 giờ. Còn trường hợp thứ hai, phương trình 2, đó là nếu như bạn Khánh đi theo con đường vòng và bạn Quốc đi theo con đường thẳng BC thì thời gian của họ như nhau, do đó ta có là 0,5x cộng với y trên x cộng 1 sẽ bằng 3y trên 3,25x. Từ đây chúng ta sẽ đi giải quyết bài toán này như sau. Ta gọi vận tốc lúc đầu của Quốc là x, đơn vị km/h và điều kiện là x lớn hơn 0. Đề bài cho quãng đường tắt từ B đến C là y km thì chúng ta ghi thêm điều kiện là y lớn hơn 0. Ban đầu thì bạn Quốc định đi quãng đường NB hết. Ta lấy 9 giờ 30 phút trừ đi 9 giờ thì được 30 phút, tức là bằng 0,5 giờ. Từ đây chúng ta tính được độ dài quãng đường NB là lấy vận tốc nhân thời gian thì bằng là 0,5 nhân x km. Khi bạn Quốc tăng vận tốc là 1 km/h, do đó vận tốc mới của bạn ấy sẽ là x cộng 1 km/h. Những đoạn đường mà bạn Quốc tăng vận tốc đó là đoạn NB và BC. Như vậy từ đây chúng ta tính quãng đường mà bạn Quốc đi tăng vận tốc đó là NB cộng BC thì bằng 0,5x cộng với y, đơn vị là km. Khi có quãng đường và có vận tốc thì chúng ta sẽ tính được thời gian đi. Ta lấy quãng đường chia vận tốc tức là bằng 0,5x cộng với y chia cho x cộng 1 và đơn vị là giờ. Như vậy ta xong trường hợp của bạn Quốc. Bây giờ ta sang trường hợp của bạn Khánh. Đầu tiên chúng ta tính vận tốc bạn Khánh đi nó gấp 3,25 lần vận tốc của bạn Quốc lúc đầu, tức là bằng 3,25 nhân với x, đơn vị là km/h. Bây giờ chúng ta tính thời gian đi đường tắt và thời gian đi đường. Thời gian bạn Khánh đi đường tắt từ B đến C có độ dài y km là, ta lấy quãng đường y chia cho vận tốc 3,25x và đơn vị tính bằng giờ. Tiếp theo chúng ta tính thời gian bạn Khánh đi theo đường từ B đến C mà đoạn đường dài 3y km, tức là đường vòng cung rồi đó. Lúc này ta lấy quãng đường chia cho vận tốc, tức là bằng 3y trên 3,25x, đơn vị tính bằng giờ. Đầu tiên chúng ta lập phương trình khi mà hai bạn cùng đi theo cái đường từ B đến C, tức là đường ngắn y km đó. Như vậy nếu hai bạn cùng đi theo đường tắt từ B đến C là y km thì bạn Khánh đến C trước Quốc 2 giờ, cho nên ta có phương trình. Phương trình là 3y trên 3,25x trừ đi y trên 3,25x thì bằng 2. Mẫu của chúng giống nhau nên tử là 3y trừ y còn 2y. Và nhân chéo mẫu lên thử số 2 tức là bằng 2 nhân với 3,25x. Cả hai vế cùng chia hết cho 2, như vậy y bằng 3,25x. Ta coi đây là điều 1. Đây là trường hợp đi đường tắt. Bây giờ chúng ta xét sang
Trường hợp một người đi đường tắt, một người đi đường vòng. Nếu bạn Khánh đi theo đường từ B đến C mà độ dài là 3y km thì hai bạn cùng đến C. Như vậy thời gian Quốc đi từ N đến B đến C thì bằng thời gian Khánh đi từ B đến C theo đường 3y km. Nên ta có phương trình. Phương trình này là thời gian bằng nhau, tức là 0,5x cộng với y trên x cộng 1 thì bằng 3y trên 3,25x. Và đây ta gọi là phương trình 2. Ta thay thế y bằng 3,25x của phương trình 1 vào phương trình 2 để giải quyết bài toán. Như vậy từ 1 và 2 ta có 0,5x cộng với 3,25x trên x cộng 1 sẽ bằng 3 nhân với 3,25x trên 3,25x. Ta thấy ở vế phải ta thực hiện rút gọn, chia cả tử và mẫu cho 3,25x bởi vì x lớn hơn 0. Còn vế trái 0,5x cộng với 3,25x chúng ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 3,75x trên x cộng 1 bằng 3. Từ đây ta suy ra 3,75x bằng 3 nhân x cộng 1. Thực hiện nhân vào thì ta được là 3,75x bằng 3x cộng 3. Chuyển vế 3x từ vế phải sang vế trái và thực hiện phép trừ thì 3,75x trừ 3x còn 0,75x và bằng vế phải là bằng 3. Từ đây chúng ta tính x bằng 3 chia cho 0,75 và kết quả bằng 4. X bằng 4 thì thỏa điều kiện x đến 0 chúng ta chọn. Đề bài hỏi vận tốc lúc đầu của Quốc cho nên đến đây chúng ta trả lời. Vậy vận tốc lúc đầu của Quốc là 4 km/h. Bài 7 3 điểm. Cho đường tròn tâm O bán kính R có đường kính AC. Trên đường thẳng A là tiếp tuyến tại A của đường tròn tâm O bán kính R. Lấy điểm M khác A sao cho AM lớn hơn AO. Từ điểm M vẽ MB là tiếp tuyến của đường tròn tâm O bán kính R, trong đó B là tiếp điểm và B khác A. Câu hỏi A. Chứng minh tứ giác MAOB nội tiếp và OM vuông góc với AB. Câu hỏi B. Gọi D là giao điểm của đường thẳng MO với đường tròn tâm O bán kính R. Tia AD cắt đường thẳng MB tại E. Kẻ OI vuông góc với DB tại Y. Chứng minh góc DAB bằng góc IOB và EB bình phương bằng ED nhân EA. Câu hỏi C. Tiếp tuyến tại C của đường tròn tâm O bán kính R cắt đường thẳng AB tại K. Giả sử AM bằng R căn 3. Chứng minh OK vuông góc MC và tính theo R diện tích của hình giới hạn bởi đoạn thẳng MB, cung nhỏ BC, đoạn CK và đoạn KM. Để chúng ta vào giải quyết bài toán này. Câu A là đi chứng minh tứ giác MAOB nội tiếp và OM vuông góc với AB. Phần chứng minh tứ giác nội tiếp tương đối dễ dàng và quen thuộc cho nên chúng ta ghi ngay. Ta có MA, MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại M của đường tròn O. Từ đây ta suy ra MA vuông góc OA tại A và MB vuông góc OB tại B. Tính chất của tiếp tuyến là vuông góc và bán kính tại tiếp điểm đó. Từ đây ta suy ra tam giác AOM và BOM là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OM. Như vậy ta suy ra tam giác AOM và tam giác BOM cùng nội tiếp đường tròn, đường kính là OM. Từ đây ta suy ra các đỉnh của hai tam giác này cùng nằm trên đường tròn, đường kính OM, tức là đỉnh MAOB cùng thuộc đường tròn, đường kính OM. Do đó ta kết luận là vậy tứ giác MAOB nội tiếp đường tròn, đường kính là OM. Ta sang cái ý thứ hai của câu A là chứng minh OM vuông góc với AB. Thì đây cũng là phần bài toán rất là quen thuộc. Thì ta có OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Còn MA thì bằng MB theo tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Cho nên OM là đường trung trực của đoạn thẳng AB.
Do đó, OM vuông góc với AB. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B. Gọi D là giao điểm của đoạn thẳng MO với đường tròn tâm O bán kính R. Tia AD cắt đoạn thẳng MB tại E. Kẻ OI vuông góc DB tại Y. Chứng minh góc DAB bằng góc IOB và EB bình bằng ED nhân EA. Đầu tiên ta đi vào phân tích để tìm cách chứng minh. Ý thứ nhất của câu này đó là chứng minh góc DAB bằng góc IOB. Thì ở đây ta thấy góc DAB thì bằng 1/2 số đo của góc DOB. Và ta đi chứng minh rằng góc IOB cũng bằng 1/2 số đo của góc DOB. Để chứng minh góc DAB bằng 1/2 góc DOB thì ta thấy góc DAB là góc nội tiếp chắn cung DB. Như vậy nó bằng nửa số đo cung DB. Còn góc DOB là góc ở tâm chắn cung DB thì nó bằng số đo của cung DB. Ý thứ hai là ta đi chứng minh rằng góc IOB cũng bằng 1/2 cái góc DOB. Như vậy ta đi chứng minh rằng OI là phân giác của góc DOB. Muốn chứng minh OI là phân giác của góc DOB thì ta nhận thấy cái tam giác DOB là tam giác cân tại O, bởi vì OD bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. OI là đường cao ứng với cái cạnh đáy. Như vậy sẽ đồng thời là đường phân giác. Bây giờ ta đi trình bày lời chứng minh của ý thứ nhất câu B. Ta có OD bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Từ đây ta suy ra tam giác DOB cân tại O. Mà OI vuông góc với DB theo giả thiết. Từ đó ta suy ra OI là đường cao, cũng là phân giác của góc DOB. Nên ta suy ra góc IOB bằng 1/2 góc DOB. Ta lại có góc DAB bằng 1/2 số đo của cung DB. Lý do là góc nội tiếp chắn cung DB. Góc DOB thì bằng số đo cung DB, vì đây là góc ở tâm chắn cung DB. Như vậy từ hai điều này thì ta suy ra được góc DAB bằng 1/2 góc DOB. Vì góc IOB và góc DAB cùng bằng 1/2 góc DOB, cho nên từ đây chúng ta suy ra góc DAB bằng góc IOB là điều phải chứng minh. Tiếp theo ta đi phân tích để tìm cách chứng minh cái hệ thức là EB bình bằng ED nhân EA. Thì muốn có EB bình bằng ED nhân EA, ta cần phải có các cái tỷ số EB trên EA bằng ED trên EB. Tức là ta cần phải có cái tam giác EBD đồng dạng tam giác EAB. Để chứng minh hai tam giác đồng dạng, ở trong bài toán này chúng ta sẽ dùng trường hợp góc góc. Ta nhận thấy nó có góc AEB là góc chung. Và ta đi chứng minh góc EBD bằng góc EAB. Muốn chứng minh góc EBD bằng góc EAB thì ta đi chứng minh góc EBD bằng góc DAB. Bởi vì góc EAB và góc DAB là cùng một góc. Do hai điểm D và E nằm trên một cạnh của góc đó. Tức là ta đi chứng minh góc EBD bằng góc IOB. Bởi vì ta đã có được góc DAB bằng góc IOB. Ta đã vừa mới chứng minh ở gợi ý của câu B. Muốn chứng minh góc EBD bằng góc IOB thì chúng ta chứng minh hai góc này cùng phụ với cái góc thứ ba. Tức là góc EBD cộng góc DBO bằng góc EBO và bằng 90 độ. Còn chứng minh góc IOB cộng với góc IBO bằng 90 độ. Bởi vì góc DBO và góc IBO chính là một góc. Muốn chứng minh góc IOB cộng góc IBO bằng 90 độ thì ta cần có tam giác IOB vuông tại Y.
Tam giác này vuông bởi vì đề bài cho chúng ta là OI vuông góc với BD tại điểm Y. Như vậy từ đây chúng ta sẽ đi ghi là chứng minh ý thứ hai của câu B. Ta theo sơ đồ phân tích để viết. Ta có OI vuông góc BD tại điểm Y thì ta suy ra được cái tam giác IOB vuông tại Y. Tam giác vuông để hai góc nhọn phụ nhau, tức là ta suy ra góc IOB cộng góc IBO bằng 90 độ. Mà góc EBD cộng với góc DBO thì bằng góc EBO bằng 90 độ. Lý do là MB vuông góc với OB tại B. Điểm E thuộc MB và góc DBO thì bằng góc IBO. Như vậy từ hai điều này ta sẽ suy ra được góc EBD bằng góc IOB. Ta gọi cái điều chứng minh góc DAB bằng góc IOB là điều 1 và góc EBD bằng góc IOB là điều số 2. Thì từ 1 và 2 chúng ta sẽ suy ra được góc EBD bằng góc DAB. Tức là hai góc cùng bằng góc thứ ba thì chúng bằng nhau. Nhưng vì điểm D thuộc AE cho nên ta có thể suy ra được góc EBD bằng góc EAB. Sau khi chuẩn bị xong hai góc bằng nhau thì chúng ta đi vào xét hai tam giác để chứng minh nó đồng dạng. Ta xét tam giác EBD và tam giác EAB có góc EBD bằng góc EAB do chứng minh trên. Còn cái góc thứ hai là góc AEB thì là góc chung. Như vậy, từ đây ta kết luận được tam giác EBD đồng dạng với tam giác EAB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy ta suy ra EB trên EA bằng ED trên EB. Từ đó ta suy ra tích chéo bằng nhau, tức là suy ra EB bình phương bằng ED nhân EA. Đây là điều phải chứng minh, ý thứ hai câu B. Ta sang câu C. Tiếp tuyến tại C của đường tròn tâm hô bán kính R cắt đường thẳng AB tại K. Giả sử AM bằng R căn 3, chứng minh OK vuông góc MC và tính theo R diện tích của hình giới hạn bởi đoạn MB cung nhỏ BC, đoạn CK và đoạn KM. Đầu tiên chúng ta đi chứng minh OK vuông góc MC tại N. Muốn chứng minh OK vuông góc MC tại N, ta đi chứng minh góc ONC bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc ONC bằng 90 độ thì ta đi chứng minh tam giác ONC vuông tại N. Muốn chứng minh tam giác ONC vuông tại N thì ta chứng minh góc tổng hai góc O1 và C1 bằng 90 độ. Mà hai góc phụ nhau thì tang góc này bằng cotang góc kia, do đó chúng ta chứng minh rằng tang góc O1 bằng cotang góc C1. Mà cotang góc C1 chính là nghịch đảo của tang góc C1. Muốn chứng minh tang góc O1 là nghịch đảo của tang góc C1, tức là ta cần có tang góc O1 nhân tang góc C1 thì bằng 1. Bây giờ chúng ta đi tính tang góc O1 và tang góc C1. Ta đưa tang góc O1 vào cái tam giác OCK nó vuông tại C. Thì tang góc O1 bằng KC trên OC. OC bằng R biết rồi cho nên chúng ta cần phải đi tính được KC. Muốn tính KC ta đưa vào tam giác CAK nó vuông tại K. Muốn tính được KC chúng ta cần biết thêm góc A1. Mà góc A1 là góc nội tiếp chắn cung nhỏ BC. Do đó chúng ta cần biết số đo cung BC. Muốn biết số đo cung nhỏ BC thì chúng ta thấy cái góc ở tâm là góc BOC. Chúng ta cần phải biết góc này. Muốn tính được góc BOC thì chúng ta nên tính được cái góc AOB, bởi vì góc BOC và AOB là hai góc kề bù. Muốn tính góc AOB ta cần biết góc AOM, bởi vì ta có OM là tia phân giác của góc tạo bởi hai bán kính đi qua tiếp điểm đối với hai tiếp tuyến MA và MB. Như vậy muốn tính góc AOM thì ta cần dựa vào tam giác vuông AMO nó vuông tại A.
Tam giác này biết độ dài hai cạnh của nó nên chắc chắn chúng ta sẽ tính được góc AOM. Ta sang ý thứ hai là tính tang của góc C1. Thì ta dựa vào cái tam giác ACM nó vuông tại A. Thì tang góc C1 bằng AM trên AC. AM đề bài cho rồi, AC là đường kính. Có rồi, cho nên chúng ta sẽ hoàn thành được cách chứng minh ý thứ nhất là chứng minh OK vuông góc MC tại N. Ta ghi bài làm. Dựa vào sơ đồ trên, chúng ta ghi như sau. Ta có tam giác AMO vuông tại A. Từ đây ta suy ra tang góc AOM sẽ bằng AM trên AO. Ta thay số vào bằng R căn 3 trên R thì bằng căn 3. Tang góc AOM bằng căn 3. Từ đấy ta suy ra góc AOM bằng 60 độ. Góc AOB thì bằng 2 lần góc AOM. Bằng 2 nhân 60 độ và bằng 120 độ. Lý do là MA, MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M. Và OM sẽ là phân giác của góc AOB. Chúng ta dựa vào bài tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau của đường tròn đó. Sau khi tính được góc AOB thì ta sẽ đi tính góc BOC. Ta lại có góc AOB cộng BOC bằng 180 độ. Vì đây là hai góc kề bù. Từ đây ta suy ra góc BOC bằng 180 độ trừ đi góc AOB. Rồi thay số vào thì bằng 180 độ trừ 120 độ thì kết quả bằng 60 độ. Khi tính được góc ở tâm BOC bằng 60 độ thì từ đây chúng ta tính số đo cung nhỏ BC. Suy ra số đo cung BC bằng góc ở tâm BOC bằng 60 độ. Ta thấy góc A1 là góc nội tiếp chắn cung BC. Do đó chúng ta đi tính số đo góc A1. Như vậy góc A1 sẽ bằng 1/2 số đo cung BC. Thì bằng 1/2 nhân 60 độ bằng 30 độ. Lý do là A1 là góc nội tiếp chắn cung BC. Bây giờ chúng ta sẽ đi tính cái tang của góc O1. Tam giác CAK vuông tại C. Do KC là tiếp tuyến tại điểm C. Từ đây ta suy ra KC bằng AC nhân tang góc A1. Ta thay số vào. AC bằng 2R nhân với tang góc A1 là tang 30 độ. Tang 30 độ là căn 3 trên 3. Như vậy nó bằng 2R nhân căn 3 trên 3. Tính được KC và góc A1 thì từ đây chúng ta sẽ đi vào tính tang góc O1. Tam giác OCK vuông tại C. Nên tang góc O1 bằng KC trên OC. Thay số vào thì KC là 2R căn 3 trên 3. Bây giờ chia cho OC, tức là ta lấy độ dài OC là bằng R nhân vào mẫu nữa. Thực hiện rút gọn tử vào mẫu cho R thì ta được kết quả là 2 căn 3 trên 3. Ta sang cái nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích. Tam giác ACM vuông tại A. Tang góc C1 thì bằng AM trên AC. Ta thay số vào. AM là R căn 3. Còn AC là 2R. Đó là đường kính đó. Thực hiện rút gọn R, ta được kết quả là căn 3 trên 2. Từ hai dòng trên thì ta suy ra tang O1 nhân tang C1. Ta thay số bằng 2 căn 3 trên 3 nhân với căn 3 trên 2. Ta thực hiện rút gọn đi. Thì 2 căn 3 nhân căn 3 trên 3 nhân 2 rút gọn thì kết quả bằng 1. Như vậy lúc này ta có tang O1 nhân tang góc C1 thì bằng 1. Từ đây ta suy ra tang góc O1 bằng 1 trên tang góc C1. Mà 1 trên tang góc C1 thì chính là cotang của góc C1. Vì tang và cotang của một góc là hai đại lượng nghịch đảo của nhau. Như vậy tang góc O1 bằng cotang góc C1 thì suy ra góc O1 và C1 là hai góc phụ nhau.
tức là góc O1 cộng C1 bằng 90 độ. Tam giác NOC có góc ONC cộng góc O1 cộng góc C1 thì bằng 180 độ. Là tổng 3 góc của một tam giác đó. Nhưng mà hai góc O1 và C1 thì có tổng bằng 90 độ. Như vậy chúng ta kết hợp hai điều này. Coi O1 cộng C1 bằng 90 độ là điều 1 và tổng 3 góc của tam giác NOC bằng 180 độ là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta suy ra góc ONC bằng 90 độ. Góc bằng 90 độ thì ta suy ra OK vuông góc MC tại điểm N. Chúng ta mới đặt thêm tên điểm N đó. Ở đây là điều phải chứng minh. Ta sang ý cuối cùng của đề này là tính theo R diện tích của hình giới hạn bởi đoạn MB cung nhỏ BC, đoạn CK và đoạn KM. Như vậy cái diện tích cần tìm nó chính là cái phần cô tô màu vàng ở trong hình vẽ. Nó chính bằng diện tích của tứ giác OMKC trừ diện tích tam giác OBM và trừ đi diện tích hình quạt OBC. Cô tô màu lên để cho dễ nhìn. Cái hình tam giác tô màu đỏ và hình quạt là tô màu xanh nhạt. Còn diện tích cần tìm là màu vàng. Như vậy muốn tính cái diện tích cần tìm, ta lấy diện tích tứ giác trừ đi diện tích tam giác và diện tích hình quạt. Diện tích tứ giác OMKC thì chúng ta vừa chứng minh được là OK vuông góc với MC, cho nên nó bằng nửa tích hai đường chéo OK nhân MC. Còn diện tích tam giác OBM thì nó bằng, cái tam giác này là tam giác vuông tại B cho nên bằng nửa tích hai cạnh góc vuông, tức là bằng 1/2 của MB nhân OB. Còn diện tích hình quạt OBC thì theo công thức là pi r bình n trên 360. Trong đó n là số đo của cung hoặc là cái góc ở tâm. Hai cái số đo nó bằng nhau. Cái ý thứ nhất là muốn tính diện tích cái tứ giác OMKC, ta cần phải biết OK và MC. Ta sẽ tính MC dựa vào định lý Pythagore cho cái tam giác vuông AMC, nó vuông tại A. Thì lát nữa chúng ta sẽ ghi trực tiếp, bây giờ chúng ta chỉ ghi hướng đi thôi cho nó nhanh. Ở trong một tam giác vuông, bình phương cạnh huyền thì bằng tổng bình phương hai cạnh góc vuông. Ta sang cái ý thứ hai là đi tính OK. Thì ta dựa vào tam giác COK vuông tại C. Và cũng dựa vào định lý Pythagore, tức là cần phải có OK bình bằng OC bình cộng KC bình. Thì trong cái hệ thức này ta có OC bằng R. Còn KC chúng ta đã chứng minh ở trên là tính được bằng 2R căn 3 trên 3 rồi. Như vậy cái nhánh thứ nhất cho cái công thức tính diện tích này đã xong. Ta sang nhánh thứ hai là tính MB và OB. Thì MB và MA là hai tiếp tuyến cắt nhau tại M của đường tròn O, cho nên MB bằng MA, để bài cho bằng R căn 3. Còn OB thì bằng bán kính R. Như vậy cái nhánh thứ hai ta giải quyết xong. Ta sang nhánh thứ ba. Thì trong nhánh thứ ba này công thức là pi r bình n trên 360. Như vậy chúng ta cần biết n. N chính là số đo của cung nhỏ BC. Thì nó bằng 60 độ. Chúng ta đã vừa mới chứng minh xong ở ý trên. Như vậy việc tính diện tích rất là dễ dàng. Khó khăn là việc chứng minh OK vuông góc MC mà thôi. Ta đi vào ghi phần bài làm phần này. Ta có tam giác AMC vuông tại A, nên MC bình bằng MA bình cộng AC bình theo định lý Pythagore. Từ đây ta suy ra MC bình bằng, thay số MA bằng R căn 3 rồi đem bình phương, cộng với AC ta thay bằng 2R đem bình. Như vậy nó bằng 7R bình. Từ đây ta suy ra được MC bằng căn số học của 7R bình. Ta đưa R bình ra khỏi dấu căn, như vậy nó bằng R căn 7. Bởi vì MC nó lớn hơn 0. Ta sang ý thứ hai là đi tính OK. Thì tam giác COK vuông tại C, nên OK bình bằng OC bình cộng KC bình.
theo định lý Pythagore đó. Sau đó ta thay số. OC là R, như vậy nó bằng R bình cộng với KC bình chính là 2R căn 3 trên 3 tất cả bình. Cái số hạng thứ hai mẫu là 3 bình phương thành mẫu là 9, cho nên chúng ta quy đồng luôn với mẫu chung là 9. Thì R bình chính là 9R bình cộng với 2R căn 3 bình, nó là 12R bình, dưới mẫu là 9. Thì kết quả bằng 21R bình trên 9. OK bình thì bằng 21R bình trên 9. Từ đây suy ra OK bằng căn số học của 21R bình trên 9. Thực hiện đưa R bình và 9 ra ngoài dấu căn thì được R căn 21 trên 3. Ta giải thích là vì R lớn hơn 0. Bây giờ chúng ta chép nguyên si cái câu để bài hỏi vào. Là diện tích hình giới hạn bởi MB cung nhỏ BC đoạn CK và đoạn KM là. Ta ký hiệu nó là diện tích cần tìm là S cần tìm nhá. Bằng diện tích tứ giác OMKC, ta viết là S OMKC, trừ đi diện tích tam giác OBM, ta viết là trừ đi S của tam giác OBM. Rồi trừ đi diện tích hình quạt OBC, ta viết là trừ đi SQC. Chúng ta viết công thức và thay số. Tứ giác OMKC có hai đường chéo vuông góc, cho nên diện tích bằng nửa tích hai đường chéo. Như vậy bằng 1/2 OK nhân MC. Còn tam giác OBM vuông tại B, cho nên nó bằng 1/2 tích MB nhân OB, tức là nửa tích hai cạnh góc vuông. Trừ đi diện tích hình quạt OBC thì công thức là PR bình nhân N trên 360. Ta mở ngoặc giải thích tại đây. Những cái ý mà ta thay số, ta thay bằng công thức, ta phải giải thích là do OK vuông góc MC tại N và MB vuông góc với BO tại điểm B. Thì chúng ta mới viết được công thức tính diện tích tứ giác và công thức tính diện tích tam giác. Tiếp theo là ta thay số bằng 1/2 nhân với OK là R căn 21 trên 3 nhân với MC là R căn 7, trừ đi 1/2 nhân với MB ta thay là R căn 3 và OB thay bằng R, trừ đi PR bình để nguyên, N ta thay bằng 60 độ đó, ta ghi là 60 trên mẫu là 360. Ta giải thích điều này là MB bằng MA bằng R căn 3 và N thì bằng số đo cung nhỏ BC bằng 60 độ. Bây giờ chúng ta thực hiện các phép tính. Cái số hạng thứ nhất thực hiện rút gọn thì được là 7R bình nhân căn 3 trên 6. Bởi vì căn 21 chính là căn 3 nhân căn 7, căn 7 nhân căn 7 là 7 đó. Chờ đây R bình căn 3 trên 2. Và cái số hạng thứ ba chúng ta rút gọn 60 với 360. Như vậy kết quả còn là PR bình trên 6. Tiếp theo chúng ta thực hiện quy đồng mẫu số chung là 6. Như vậy trên tử sẽ là 7R bình căn 3 trừ đi 3R bình căn 3 và trừ PR bình. Trên cái tử thức hai số hạng đầu nó đồng dạng, cho nên chúng ta thực hiện thu gọn. 7 trừ 3 thì còn 4. Như vậy nó là 4R bình căn 3 trừ PR bình trên 6. Trên tử có R bình làm nhân tử chung, như vậy ta viết cho nó gọn để đẹp mắt hơn. Thì kết quả bằng R bình nhân với 4 căn 3 trừ đi pi, tất cả trên 6. Do đó ta kết luận. Vậy diện tích cần tìm là, đề bài yêu cầu nói rất là dài dòng, cô viết ngắn gọn là diện tích cần tìm đó là S bằng R bình nhân với 4 căn 3 trừ pi trên 6 và đơn vị diện tích. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.